tất cả là hồng ngân Chúa, nên con có gì mà giữ riêng mình. Tất cả do Chúa thương ban, nên con chỉ là người quản lý thôi. Con sẽ là tôi tớ tin chung, khi mỗi ngày con biết chia sẻ. Còn mai là đầy tớ bất chung, khi ân huệ Ngài con giữ cho riêng mình. Vì Chúa sinh lý hôm nay cũng đọc theo cái nhà này, chúng ta cũng mời Chúa đến để ngự ở trong này. Chúa sẽ chúc lành cho nhà này và mọi người ở trong nhà này, để luôn luôn sống trong tình nghĩa của Chúa. Và nếu sống trong tình nghĩa của Chúa, chúng ta sẽ được nhiều ơn lành. Để yêu mến muôn người mà thôi, có gì mà không do Chúa, không do chính lượng từ bi của Ngài. Tạ ơn Chúa và Đức Mẹ Thánh Giuse khơi dậy ước muốn xây nhà và chúc lành việc làm tiến triển của Đức Mẹ thực hiện ước muốn. Từ khởi con đến hoàn thành ngôi nhà được bình an và tốt đẹp. Quên công việc mà Chúa đã giao, lo đi tìm thu góp cho mình. Khi Chúa hỏi con biết tính sao, con sẽ là người vô phúc trên đời. Vì Chúa sinh con vào đời, bằng tình yêu không hề đổi rời. Ngài hằng thương chăm sóc từng giây, và Chúa sai con vào đời để con đem bình an cho đời, để yêu mến muôn người mà thôi. Vui lãnh nhận chẳng xót công mình. Xó tình Thiên Chúa nhưng không, con suốt đời ngập tràn thánh ân. Lời đầu tiên là gia đình của chúng con. Chúng em kính chào tất cả ông bà, anh chị em, bạn bè, thân hữu xa gần đã đến với một buổi tăng gia chiều hôm nay. Rất là trân trọng kính chào. Em xin chân thành cảm ơn tất cả mọi người đang hiện diện ở đây, là những người đặc biệt trong gia đình, nhận lời của gia đình và đến chúc mừng trong rất là cảm xúc khi mà xây dựng được một căn nhà như thế này. Dạ. Ngoài ước mơ của con, đó là đồng chân thành của con. Dạ. Con xin quý vị Hương luôn cầu chúc cho con có được nhiều sức khỏe và thân dưỡng hơn nữa. Ngày đời con Chúa biết bao nhiêu lỗi tội được Chúa tha rồi. Con thường chấp lỗi anh em, quên thân phận của mình Chúa ơi. Con như người chúc cho tất cả mọi người được ngon miệng trong cái tiệc chiều hôm nay. Trời mát mẻ. Con sẽ gặt hoa trái đã gieo, con gieo hạt nào thu hái hoa hạt này. Vì Chúa sinh con vào đời, bằng tình yêu không hề đổi rời. Ngài hằng thương chăm sóc từng giây. Ta sống cho nên người, và con ơi nhớ
xa. Ôi tình yêu Chúa mênh mang trần đời, tình yêu Chúa bao la trùng khơi, thuyền hồn con mãi em trôi, hương tình yêu ôi tuyệt vời. Xin dâng lên Chúa tiếng yêu ngọt ngào, nguyện ghi nhớ thanh ngân Ngài trao, nguyện theo chân Chúa đi qua, đôi ta bó hay thập xa. Ôi tình yêu Chúa mênh mang trần đời, tình yêu Chúa bao la trùng khơi, thuyền hồn con mãi em trôi, hương tình yêu ôi tuyệt vời. Dâng lên Chúa tiếng yêu ngọt ngào, nguyện ghi nhớ thanh ngân.